Xin chào các bạn. Brazil, tên chính thức là Cộng hòa Liên bang Brazil. Đây là quốc gia lớn nhất ở Nam Mỹ, đồng thời là quốc gia lớn thứ 5 trên thế giới, với diện tích lên tới 8.515.767 km² và là nơi sinh sống của 211.422.000 người. Quốc gia rộng lớn này từ lâu đã nổi tiếng khắp thế giới với nền bóng đá vĩ đại, cuộc sống sôi động, vũ điệu samba quyến rũ và rừng Amazon kỳ vĩ. Trong quá khứ, nơi đây từng là thuộc địa của Bồ Đào Nha trong hơn 300 năm, từ năm 1500 cho tới khi nó tuyên bố độc lập vào ngày 7 tháng 9 năm 1822. Dù đã nhiều thập kỷ trôi qua, nhưng những ảnh hưởng về văn hóa của thời thuộc địa dường như vẫn còn ăn sâu vào đời sống của người Brazil cho đến tận bây giờ. Đặc biệt, tiếng Bồ Đào Nha vẫn giữ vai trò là ngôn ngữ chính thức của đất nước, được hầu hết người dân sử dụng. Tuy nhiên, nó có sự khác biệt về âm vị so với tiếng Bồ Đào Nha ở các quốc gia khác, giống như tiếng Anh Mỹ với tiếng Anh của Vương quốc Anh. Hiện tại, dân số Brazil chủ yếu là người da trắng, có nguồn gốc từ châu Âu, phần lớn là người gốc Bồ Đào Nha, chiếm 48% dân số. Người da nâu, hay còn gọi là người có chủng tộc hỗn hợp, chiếm 43%, người da đen gốc Phi chiếm 7,6% và người gốc Á chiếm 1%. Còn lại, người bản địa hiện nay chỉ chiếm 0,4% dân số, với khoảng 230 nhóm văn hóa khác nhau. Trong đó, tổ chức người da đỏ của quốc gia này ước tính rằng Brazil có tới 67 bộ lạc khác nhau không giao tiếp với nền văn minh hiện đại, đồng thời là quốc gia có số lượng dân tộc không giao tiếp lớn nhất trên thế giới. Về tôn giáo ở Brazil được hình thành từ sự gặp gỡ của giáo hội Công giáo với các tôn giáo truyền thống của nô lệ ở châu Phi và các dân tộc bản địa. Sự kết hợp của các tín ngưỡng trong thời kỳ còn là thuộc địa của Bồ Đào Nha đã dẫn đến sự phát triển của một loại nghi lễ đồng điệu trong cái ô bao trùm của nhà thờ Công giáo Brazil, đặc trưng bởi các lễ hội truyền thống của Bồ Đào Nha. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, đạo Tin lành đã lan rộng ở Brazil, trong khi tỷ lệ người Công giáo đã giảm đáng kể. Nhưng hiện tại, Công giáo vẫn là đức tin thịnh hành ở Brazil, chiếm 64,6% dân số. Theo sau là đạo Tin lành, chiếm 22,2%, ma thuật Kardecid chiếm 2%, các tôn giáo khác chiếm 3,2%, còn lại 8% dân số theo chủ nghĩa vô thần. Về hành chính, Brazil hiện tại được chia thành 26 tiểu bang và một quận liên bang. Các bang và quận liên bang lại được phân nhóm thành 5 khu vực riêng biệt là Bắc, Đông Bắc, Trung Tây, Đông Nam và Nam. Nhưng khu vực này không phải là đơn vị hành chính của đất nước, mà nó đóng vai trò như khu vực địa lý, giúp chính phủ dễ dàng hơn trong việc quản lý cũng như phân bổ ngân sách trong các dự án phát triển kinh tế. Thủ đô của Brazil là thành phố Brasilia, thuộc quận liên bang và nằm ở độ cao 1.100m so với mực nước biển. Thành phố có tổng diện tích 5.802 km² và là nơi sinh sống của khoảng 3 triệu người. Năm 1956, ngay sau khi được nhận chức, Tổng thống Juscelio Kubitschek quyết định xây dựng một thủ đô mới để thay thế cho thủ đô lúc bấy giờ là Rio de Janeiro. Ông đã mời các kiến trúc sư giỏi nhất thế giới tham gia vào dự án này. Sau gần 4 năm khẩn trương xây dựng, ngày 21 tháng 4 năm 1960, thủ đô mới của Brazil mang tên Brasilia đã chính thức đi vào hoạt động và trở thành một trong những thành phố được quy hoạch tốt nhất trên thế giới. Nhìn từ trên cao, Brasilia mang dáng dấp của một con chim đang xòe cánh bay. Đầu chim là nơi tập trung các trụ sở cơ quan quyền lực tối cao của chính phủ. Thủ đô cũng được thiết kế để bảo đảm phù hợp với tốc độ phát triển đô thị ngày càng gia tăng. Các giải đường dành cho người đi bộ được tách hẳn khỏi đường ô tô chính. Nhờ vậy mà tình trạng ùn tắc giao thông hầu như không xảy ra tại đây. Brasilia cũng nổi tiếng với vẻ đẹp hiện đại cùng nhiều công trình kiến trúc độc đáo bậc nhất hành tinh. Nổi bật trong đó là khu nhà Quốc hội với tòa tháp đôi cao 28 tầng và mái vòm ở hai bên sườn. Bên trong tòa nhà có rất nhiều các tiện nghi của một thành phố thu nhỏ, từ trạm phát thanh đến các quán ăn, quán rượu, rạp chiếu phim, hiệu sách, viện bảo tàng và các phòng họp đủ mọi kích cỡ. Ngoài ra, còn có nhà thờ Brasilia, cũng là một biểu tượng kiến trúc của thành phố, với 16 cột bê tông uốn cong được kết nối với nhau bởi các tấm kính trong suốt. Thiết kế này tượng trưng cho bàn tay đang vươn lên thiên đường. Tất cả đã giúp cho Brasilia trở thành thủ đô duy nhất xây dựng vào thế kỷ 20 được UNESCO công nhận là di sản của thế giới vào năm 1987. Về địa lý, nhờ có diện tích rộng lớn mà Brazil hầu như tiếp giáp với tất cả các quốc gia ở Nam Mỹ, ngoại trừ Ecuador và Chile. Các quốc gia và vùng lãnh thổ tiếp giáp với nước này bao gồm Guyana thuộc Pháp, Suriname, Guyana, Venezuela, Colombia, Peru, Bolivia, Paraguay, Argentina và Uruguay. Phía đông của đất nước còn được bao bọc bởi Đại Tây Dương với đường bờ biển dài 7.367 km. Brazil cũng tuyên bố chủ quyền với một số hòn đảo ở ngoài khơi, như quần đảo Fernando de Noronha, đảo Rocas Anton, quần đảo Saint Peter và Ponrox, quần đảo Cidade và Martin Vaz. Vùng đất liền Brazil có thể chia thành 3 khu vực chính, bao gồm rừng Amazon ở phía Bắc, cao nguyên Brazil ở phía Nam,
và các vùng đồng bằng ven biển. Đầu tiên là rừng Amazon. Rừng Amazon chiếm phần lớn diện tích phía Bắc và bao phủ tới 40% diện tích của đất nước. Cảnh quan chủ yếu ở đây là các cánh rừng nhiệt đới bạt ngàn cùng hệ thống động thực vật phong phú. Brazil thực sự may mắn khi sở hữu tới hơn một nửa diện tích của khu rừng nhiệt đới lớn nhất châu Mỹ này. Từ lâu nó đã trở thành một biểu tượng và là niềm tự hào của quốc gia. Tuy nhiên, đất đai ở đây thường bị ngập nước nên không thuận lợi cho việc phát triển nông nghiệp. Dân cư cũng thưa thớt hơn so với các vùng còn lại của đất nước. Ngành kinh tế chủ đạo ở khu vực này là du lịch, chế tạo máy móc và dệt may. Bên cạnh đó, nạn phá rừng đang đe dọa nghiêm trọng tới hệ sinh thái của vùng Amazon. Đặc biệt là trong năm 2019, nhiều vụ cháy lớn đã liên tục được diễn ra, khiến Brazil mất đi một phần không nhỏ những cánh rừng trù phú. Đây luôn là một thách thức lớn, đòi hỏi chính phủ phải có nhiều nỗ lực hơn nữa trong việc bảo tồn và giữ gìn lá phổi xanh của mình. Đi lên phía đông bắc của khu vực Amazon, biên giới giữa Brazil và Venezuela là một phần của cao nguyên Guiana. Tại đây có điểm cao nhất của đất nước, đỉnh núi Pico da Neblina nằm ở độ cao 2.995 m so với mực nước biển. Ngọn núi này nằm trong vườn quốc gia cùng tên của Brazil, là nơi sinh sống của nhiều loài động thực vật quý hiếm như linh trưởng, báo đốm, khỉ nhân bụng trắng và diều hâu đen. Phía nam của khu vực Amazon là Pantanal, một trong những vùng nước ngọt ngập nước lớn nhất trên thế giới. Cảnh quan đặc trưng ở đây là những khu đầm lầy và đồng cỏ rộng lớn. Mực nước ở Pantanal cao từ 2 tới 5 mét vào tháng 1 và tháng 2, sau đó sẽ rút đi dần từ tháng 3. Khi nước rút, có rất nhiều cá bị mắc kẹt trong các hồ nước nhỏ, thu hút hàng trăm nghìn loài chim và động vật từ khắp nơi đổ về đây để tận hưởng nguồn thức ăn dồi dào này. Pantanal cũng nổi tiếng là nơi có nhiều loài động vật hoang dã sinh sống nhất ở Brazil, đặc biệt là loài cá sấu caiman với số lượng lên tới hàng triệu con. Khu vực địa lý tiếp theo là cao nguyên Brazil. Khu vực này chiếm phần lớn diện tích lãnh thổ trung tâm và phía nam của đất nước. Nó nằm ở độ cao trung bình khoảng 1.000 m so với mực nước biển. Cao nguyên này bao gồm các dãy núi thấp, những ngọn đồi nhấp nhô và nhiều vách đá dựng đứng. Phần cao nguyên ở trung tâm chủ yếu là các sa van nhiệt đới, trong khi phía nam lại được bao phủ bởi rừng Đại Tây Dương. Các dãy núi chính của khu vực này là dãy Serra da Mantiqueira, dãy Serra do Mar và dãy Serra Zero. Cuối cùng là vùng đồng bằng ở ven biển. Với địa hình bằng phẳng và đất đai màu mỡ, đây là khu vực có mật độ dân số cao và giàu có nhất cả nước. Hai thành phố quan trọng của Brazil là Sao Paulo và Rio de Janeiro đều nằm ở khu vực này. Sao Paulo là thành phố đông dân nhất cả nước với gần 12 triệu người sinh sống. Đây cũng là một trong những thành phố phồn hoa và sôi động nhất thế giới với những tòa cao ốc chọc trời, những đại lộ tấp nập dòng người qua lại và vô số nhà hàng, quán bar sang trọng ở khắp các con phố. Còn Rio de Janeiro là thành phố đông dân thứ hai của Brazil với dân số 6.747.000 người. Thành phố nằm trên bờ Đại Tây Dương, nổi tiếng với những bãi biển cát trắng tuyệt đẹp, những kiến trúc độc đáo và lễ hội hóa trang Rio Carnival đặc sắc. Nổi bật trong đó là bức tượng Chúa Giêsu được đặt trên đỉnh núi Corcovado với chiều cao 30 m, nặng 635 tấn. Nó đã trở thành bức tượng lớn thứ 5 trên thế giới và là một biểu tượng văn hóa của thành phố biển xinh đẹp này. Ngoài ra, Rio de Janeiro còn rất nhiều công trình kiến trúc nổi tiếng khác như nhà thờ Metropolitan of San Sebastian, sân vận động Maracana và khu phố nghệ thuật Escadaria Celarón. Về khí hậu, do có diện tích lãnh thổ rộng lớn và địa hình đa dạng nên Brazil cũng chịu ảnh hưởng của nhiều kiểu khí hậu khác nhau. Phía bắc của đất nước được đặc trưng bởi khí hậu cận xích đạo nóng ẩm, mưa nhiều, nhiệt độ trung bình dao động từ 25 đến 27 độ C. Khu vực trung tâm là kiểu khí hậu nhiệt đới với hai mùa rõ rệt là mùa mưa và mùa khô, nhiệt độ trung bình là 22 độ C. Trong khi đó, miền nam đất nước là kiểu khí hậu cận nhiệt đới ẩm, nhiệt độ trung bình là 18 độ C. Ở một số vùng núi cao còn có tuyết rơi và sương giá. Các khu vực ven biển được đặc trưng bởi kiểu khí hậu nhiệt đới Đại Tây Dương với nhiệt độ cao, trung bình là 25 độ C và có thể lên tới 40 độ C vào mùa hè. Lượng mưa ở Brazil tương đối cao, trung bình từ 1.000 đến 1.500 mm mỗi năm. Mưa tập trung nhiều ở vùng Amazon, nơi lượng mưa có thể lên đến 2.000 mm hoặc thậm chí 3.000 mm ở gần thành phố Belém. Tuy có lượng mưa lớn như vậy, nhưng khu vực này cũng phải trải qua một mùa khô hạn kéo dài từ 3 đến 5 tháng, tùy theo vĩ độ. Đây cũng là thời điểm dễ xảy ra các vụ cháy rừng nhất ở Brazil. Về hệ thống sông ngòi, Brazil có hệ thống sông ngòi dày đặc và hầu hết là các con sông đổ ra Đại Tây Dương. Amazon là hệ thống thoát nước lớn nhất của quốc gia. Đây cũng là con sông có lưu vực rộng lớn nhất thế giới với 7.050.000 km². Trong đó, Brazil chiếm 2/3 diện tích lưu vực, còn lại được chia sẻ với Bolivia, Colombia, Ecuador, Guyana, Peru và Venezuela. Vào mùa mưa, nước sông có thể dâng cao tới 9 mét, làm ngập lụt các khu vực lân cận, tạo nên các khu vực đầm lầy rộng lớn với hệ sinh thái phong phú. Ngoài ra, Brazil còn nhiều con sông quan trọng khác như Araguaia, Tocantins,
Paraguay và Sao Francisco. Với địa hình đa dạng, nguồn nước dồi dào lại được thiên nhiên ban tặng cho rừng Amazon kỳ vĩ, Brazil từ lâu đã đứng đầu trong tất cả các bảng xếp hạng của thế giới về sự đa dạng sinh học. Quốc gia này đang nắm giữ 524 loài động vật có vú, 517 loài động vật lưỡng cử, 3.150 loài bướm, 1.622 loài chim, 468 loài bò sát và hơn 3.000 loài cá nước ngọt. Một số loài động vật quý hiếm nổi tiếng của đất nước là báo sư tử, sói bờm và loài chăn khổng lồ anaconda. Brazil cũng đang nắm giữ con số kỷ lục về số lượng các loài thực vật với hơn 55.000 loài, trong đó có tới 30% là các thực vật đặc hữu chỉ có tại ở nước này. Về kinh tế, nhờ có nguồn tài nguyên khoáng sản dồi dào, bao gồm vàng, quặng sắt, thiếc, đồng cùng với trữ lượng lớn khí đốt tự nhiên ở ngoài khơi, Brazil hiện đang là quốc gia phát triển nhất ở Mỹ Latin với GDP danh nghĩa 2020 là 1.430 tỷ USD và GDP bình quân đầu người đạt 6.763 USD. Các sản phẩm xuất khẩu chính của đất nước là cà phê, ô tô, đậu nành, quặng sắt, nước cam, vàng, thép và thiết bị điện tử. Bên cạnh đó, ngành dịch vụ cũng đóng vai trò quan trọng vào nền kinh tế của đất nước, đặc biệt là du lịch. Năm 2019, lĩnh vực du lịch và lữ hành đóng góp tới 97,11 tỷ USD vào nền kinh tế quốc gia Nam Mỹ này. Nếu có ghé thăm Brazil để tham quan và du lịch, bạn có thể tham khảo một số địa điểm du lịch thú vị mà Nam Phu Thôi gợi ý dưới đây. Đầu tiên là bãi biển Copacabana, thuộc thành phố Rio de Janeiro. Đây là bãi biển nổi tiếng nhất của Brazil. Tại đây có một đại lộ rộng lớn, được lát gạch đá trắng đen độc đáo. Xung quanh là những nhà hàng, quán bar sang trọng, nước biển trong xanh, bên cạnh bãi cát trắng mịn và những ngọn đồi nhấp nhô, tạo nên một khung cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp. Vườn quốc gia Lençóis Maranhense thuộc bang Maranhão nằm ở bờ biển phía đông bắc của Brazil. Những bức ảnh về nơi này khiến nhiều người lầm tưởng đây là một bể bơi nhân tạo được xây dựng kỳ công giữa vùng sa mạc cát trắng xóa, nhưng thực chất nó lại là một công viên hoàn toàn tự nhiên với các đụn cát trắng mịn có thể cao tới gần 40 mét, xen giữa các đầm nước xanh màu ngọc bích. Nhờ có cảnh quan độc đáo mà Lençóis Maranhense được mệnh danh là thiên đường sa mạc của hành tinh. Thác Iguazu nằm trên dòng sông Iguazu ở biên giới giữa Argentina và Brazil. Thác nước này được hình thành từ cách đây hàng trăm triệu năm, sau khi một đợt núi lửa phun trào dữ dội xảy ra và để lại vết nứt khổng lồ sâu trong lòng đất. Iguazu có tổng cộng 275 dòng thác lớn nhỏ khác nhau, với chiều cao từ 64 đến 82 mét. Đoạn thác hùng vĩ nhất là đoạn có hình móng ngựa đổ xuống với độ cao 82 mét, với chiều rộng khoảng 150 mét và chiều dài 700 mét. Nó được người dân gọi là họng của quỷ. Đây là một trong những kỳ quan thiên nhiên vĩ đại của thế giới và là một viên ngọc quý của Brazil, nằm giấu mình giữa cánh rừng nhiệt đới xanh tốt. Vậy là chúng ta đã khép lại hành trình khám phá Brazil. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho Nam Phu Thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.